Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 13, sau khi Tần Vũ ngồi xếp bằng mở ra vạn thú phổ, hắn đã ngộ ra được rất nhiều thứ hay ho. Thân là chủ nhân vạn thú phổ, sau một lúc mày mò nghiên cứu, thì bây giờ còn chưa có cách nào khống chế tầng thế giới thứ 2 và thứ 3, nhưng Tần Vũ đã hoàn toàn rành rẽ tầng thế giới thứ nhất. Thế nhưng đang mải tìm hiểu vạn thú phổ thì một thanh âm vang lên. Người ở tầng 2 cửu trọng thiên mau mau lên tầng 3, nếu không chọn lựa vào phòng nào lập tức được xem là bỏ cuộc. Tần Vũ kinh hãi, lập tức cùng Kiếm Tiên Lan Phong nhanh chóng bước lên tầng 3. Giờ đây 7 người bọn Man Can, Đỗ Trung Quân đang đứng cung kính ở giữa tầng 3. Theo tiếng bước chân, Tần Vũ và Lan Phong tiến vào đại điện ở tầng 3. Trên mặt nam tử đen gầy không có lấy một tia tiếu dung, vô cùng lạnh lùng, nhưng khi nhìn thấy Tần Vũ lại mỉm cười gật đầu. Lúc hắn nhìn Kiếm Tiên Khôi Lỗi, trên mặt tràn đầy kinh ngạc, hắn rất nhanh nhìn ra linh thân của Lan Phong. Sau đó, Hoa Nhan là người đầu tiên được hắn chỉ định. Bất đắc dĩ hắn đành chọn căn phòng yếu nhất. Sau một khắc, mặt hắn trắng bệch bước ra, có vẻ đã bị trọng thương. Chỉ thấy trên tường của đại sảnh xuất hiện một hàng chữ: tiên giới, Hoa Nhan vượt không cấp, thành công. Người tiếp theo là Ngao Phụng, Dư Lương đồng dạng vượt được 2 cấp. Man Can tiến vào phòng có kiếm khí với uy lực mạnh nhất của thất cấp kim tiên. Theo một tiếng giống kinh thiên, cửa phòng số 7 mở ra, hắn thành công vượt 6 cấp. Vừa rồi đã có 4 người vào phòng, trong đó Hoa Nhan đứng cuối, vì cuối cùng chỉ có 3 người có thể vào các tầng cung điện tương ứng, thế nên Hoa Nhan hiện tại phải bị truyền tống khỏi nghịch ương cảnh. 3 người đứng đầu cuối cùng sẽ được vào các tầng tương ứng 9, 8, 7 của cửu trọng thiên. Tiếp theo là Đỗ Trung Quân, hắn vừa bước vào phòng đã nuốt ngay huyết linh phù, năng lượng trong thể nội bắt đầu tăng lên. Hai mắt biến thành huyết hồng sắc, sắc ý đang điên cuồng dâng lên khiến hắn không thể áp chế được bản thân. Sau một lúc vật lộn, cuối cùng hắn cũng thành công vượt 5 bậc, đồng nghĩa với việc Dư Lương bốc hơi khỏi nghịch ương cảnh. Còn có một thành năng lượng của chân long chi linh chỉ dám vào phòng số 5, hắn vượt 5 cấp thành công giống như Đỗ Trung Quân. Nhưng vì Đỗ Trung Quân vào phòng số 6, còn hắn vào phòng số 5 nên tạm thời xếp thứ 3. Ngao Phụng phải rời nghịch ương cảnh. Thân hình tông quật khẽ run nhưng lúc này hắn vẫn kiên định bước vào phòng số 6. Lúc này ở ngoài, nam tử kia nói chuyện với Tần Vũ, chính là Ốc Tiên Sinh. Hắn kể lại cho Tần Vũ nghe một số chuyện cũ trước đây. Khi tông quật vượt 5 cấp bước ra, Tần Vũ mới hiểu Ốc Tiên Sinh kia cũng quen biết Lan. Sau đó Tần Vũ tiếp nhận khảo hạch vượt cấp, Lan Phong cùng hắn dung nhập vào làm một. Khi bước ra, trên tường của tầng 3 xuất hiện một hàng chữ: Phạm nhân giới, Tần Vũ vượt 16 cấp thành công. Theo sự an bài của nghịch ương tiên đế thì có thể đoán ra, người đứng đầu sẽ vào tầng 9 cửu trọng thiên, khẳng định là có bảo vật chân quý nhất. Người đứng thứ 2 sẽ vào tầng 8, bảo vật cũng gần ngang với tầng 9, còn bảo vật trong tầng 7 là ít nhất. Đương nhiên dù ít nhất cũng có thần khí. Mọi người lúc này bàn tán sôi nổi. Hán tử đen gầy chỉ nói Man Can đứng thứ 2, tông quật đứng thứ 3. Điều làm người ta phẫn nộ nhất là tất cả bị truyền tống ra Kim Mộc Đảo. Hắn không có nói ai đứng đầu. Tần Vũ ở tầng 9 lúc này đang thất vọng vì không có cực phẩm nguyên linh thạch, thì nghịch ương tiên đế xuất hiện, chỉ chỗ 3 kiện thần khí cho Tần Vũ. Vị tiên đế kia dù bỏ mạng rồi cũng không quên nhờ Tần Vũ báo thù cho mình. Ông cũng kể cho hắn nghe về việc mình mất mạng một cách oan uổng là do bậc chung của thần giới. Sau đó bản thân cũng từ từ tiêu tán. Tần Vũ khẽ cúi người hành lễ, trong lòng thầm nghĩ lấy bao nhiêu bảo vật của ông như thế này, coi như cũng thiếu ông một món nợ nhân tình. Chuyện ông phó thác ta nhất định sẽ hoàn thành. Nói rồi xoay người đi về phía số bảo vật, bắt đầu dùng diễn huyền chi giới thu vào. Tần Vũ đang thu bảo vật trong cửu trọng thiên, thì ở bên ngoài nghịch ương cảnh, bọn Hoa Nhan đang thương lượng kế hoạch chiếm đoạt bảo vật của hắn. 3 đại sứ giả Đỗ Trung Quân, Hoa Nhan, Ngao Phụng lần này hạ phàm không được gì cả, trong lòng đương nhiên rất bất bình. Phương Điền muốn thông qua truyền tống trận trên Kim Mộc Đảo đi tới Tuyết Ngư Đảo để về lòng tộc. Bọn Hoa Nhan, Đỗ Trung Quân hừ lạnh một tiếng, sau đó 4 người bay về hướng bắc, mục tiêu chính là Tiềm Long Đại Lục. Tầng 9 cửu trọng thiên chứa rất nhiều bảo vật. Tần Vũ thu một hơi gần 1000 kiện thượng phẩm tiên khí, cực phẩm tiên khí hơn 100 kiện cùng 3 kiện thần khí, Vạn Mê Thần Đồ Quyển, bảo vật đệ nhất tại Tiên Ma yêu giới, còn có các loại tiên đan cực kỳ chân quý. Chuyến đi này hắn chính là bội thu. Lúc này, linh thân của Lan Thúc xuất hiện làm cho Tần Vũ vô cùng vui mừng, nhưng một lời sau đó khiến Tần Vũ như cứng đơ. Đừng gấp gáp, cần phải nhẫn nhịn, có biết không? Lần này Lập Nhi nó quay về, phụ vương của nó từng cưỡng bức đem gả nó cho người khác. Lập Nhi nó kiên quyết không nghe lời, hơn nữa ta cũng giúp đỡ nó. Phụ vương của nó tạm thời chịu thua, bất quá Lập Nhi không dám nói chuyện của con cho phụ vương biết. Ta nghĩ nếu phụ vương nó mà biết chuyện của con, e rằng mạng con cũng lành ít dữ nhiều. Lan Thúc lấy ra Khương Lan giới, nó là một tòa lục sắc tiểu tháp bay tới trước mặt Tần Vũ, cùng với đó âm thanh vang vọng khắp đầu Tần Vũ. Lúc con có thể hoàn toàn sử dụng Khương Lan giới thì có thể gặp Lập Nhi. Sau khi trích huyết nhận chủ rồi, bản thân Tần Vũ cảm nhận được những tin tức về Khương Lan giới. Nó được phân làm 3 không gian bất đồng, tỷ lệ theo cấp độ 10, 100 và 1000 năm trong không gian, ứng với 1 năm bên ngoài. Một món thần khí khống chế được cả thời gian như thế này sao mà không làm Tần Vũ chấn kinh chứ? Đến đây thì hết tập 14 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.